Đây là trang bị mạnh nhất và đây là trận đấu. Mình sẽ hướng dẫn mọi người cách chơi chuẩn meta Serena. Trước khi bắt đầu ta có giveaway. Nếu như anh em muốn được nhận free skin Dragonite cũng như các skin Giáng sinh khác thì đừng ngại nhấn subscribe và chuông thông báo, sau đó vô Twitter link bên dưới comment để tweet và follow để đầu năm 2022 mình sẽ tặng cho 2 người may mắn nhất nha. What's popping guys? Chào mừng mọi người đã quay lại với kênh Mr. Poke. Đầu tiên ta sẽ giới thiệu Serena cho những bạn chưa biết. Serena là một Pokemon Allrounder cận chiến với tấn công là 3,5 sao, sức bền là 3 sao, di chuyển là 3 sao, ghi bàn 1,5 sao và support là 0,5 sao. Về chiêu thì Serena sở hữu một dàn arsenal những chiêu đam và chí mạng khủng như Storm và Triple Axe. Ngoài ra còn những chiêu tích thanh bo và gây sát thương như Glass Glide và Dropkick. Sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn nâng chiêu ha. Chúng ta có các set combo tăng và attack như đầu tiên chúng ta có set tăng và gồm có Storm và Glass Glide cùng với set đam là Triple Axe và Chop Kick. Nhưng ta hãy nói về nội tại của Serena trước là Queen Majesty. Khi có chướng ngại vật rơi xuống Serena thì nó sẽ giảm thời gian hiệu ứng. Sau khi sử dụng bất kỳ sự kết hợp nào của 3 đòn tấn công hoặc chiêu thức nâng cao, áp dụng phép buff nữ hoàng cho Serena trong 4 giây. Tăng cường các chiêu thức của Serena. Các chiêu thức nâng cao này không bị ảnh hưởng bởi thời gian hồi chiêu, nhưng anh em có thể thấy là ngay khi nó đủ bo rồi á thì nó sẽ hồi chiêu ngay lập tức. Và tất nhiên mình không biết cái này là một cái glitch hay sao, nhưng mà cái đó cái nội tại của nó thật sự của nó mà người ta đã ghi cái phần miêu tả sai. Nhưng mà hiện nay á thì với phần mô tả so với bây giờ thì nó rất là khác. Nội tại nữ hoàng Queen Majesty không thể áp dụng cho Bounce Sweet hoặc Steenee. Bounce Sweet là hệ tiến hóa đầu tiên của Serena và ngay khi đạt level 4 thì nó sẽ tiến hóa lên Steenee và level 6 sẽ lên Serena. Về đánh thường thì bây giờ chúng ta sẽ nói về nội tại của nó ảnh hưởng đến đánh thường và các chiêu của nó, và vì sao mình chọn mấy combo này dành cho mấy cái role và vị trí khác nhau như thế này nhé. Về đánh thường thì trở thành một cuộc tấn công tăng cường với mỗi lần tấn công thứ 3 lao vào kẻ thù gây sát thương và giảm phòng thủ của chúng trong một thời gian ngắn. Đây là nội tại nó tiếp thu lên cái chiêu đánh thường của chúng ta. Và về Triple Axe của Serena thì Serena sẽ đá xoay 3 lần theo hướng chỉ định, gây sát thương lên kẻ địch. Tốc độ đánh cơ bản được tăng lên trong một thời gian ngắn sau khi chiêu thức này kết thúc. Một lượng dựa trên số lần đá tiếp đất. Hiệu ứng Queenly Majesty sẽ phục hồi HP mỗi khi một cú đá trúng đích. Về chiêu Storm của Serena thì Serena sẽ nhảy lên cao và tấn công vào chân kẻ thù khi chiêu thức này trúng đích và gây sát thương lên kẻ địch và khiến chúng không thể hành động trong một thời gian ngắn. Hiệu ứng Queenly Majesty sẽ phục hồi HP khi chiêu thức này trúng đích. Có nghĩa là mỗi lần mà anh em dùng 3 lần Storm đó thì máu của anh em cũng sẽ hồi phục lại dựa trên cái damage mà anh em đã hướng về cái con địch đó. Về Chop Kick của Serena thì Serena thực hiện một cú đá bay theo hướng chỉ định, gây sát thương lên kẻ địch chúng phải và giảm tấn công của chúng trong một thời gian ngắn. Kẻ địch tiếp xúc với cú đánh thức của cú đá bay thì sẽ nhận sát thương và bị giảm tốc độ di chuyển trong một thời gian ngắn. Hiệu ứng nữ hoàng giúp cho chiêu Chop Kick cấp cho Serena một lá chắn khi sử dụng chiêu thức này. Nó sẽ rất có ích nếu như các bạn đang kết hợp với lại Glass Glide như trong video này anh em thấy đó. Ngay khi dùng Chop Kick nó sẽ cho anh em một cái khiên dự phòng, và ngay khi anh em kết hợp với lại một cái chiêu Unite Move hoặc là một cái chiêu như là Glass Glide đây thì nó có thể giúp đỡ cho anh em rất nhiều khi cân 2 hoặc cân 4. Glass Glide thì chiêu này của Serena sẽ trượt theo hướng chỉ định, gây sát thương lên kẻ địch chúng phải và giảm tốc độ di chuyển của chúng trong một thời gian ngắn. Tiếp theo là đòn tấn công hướng ngược lại, gây sát thương và xô ngã kẻ địch trúng chiêu. Hiệu ứng của nữ hoàng cấp cho Serena ngay khi dùng chiêu này là một lá chắn khi sử dụng chiêu thức này. Nó có nghĩa là chiêu này nó cũng tương đương với là Chop Kick, nhưng mà cái khác ở chỗ là chiêu này nó có thể dùng để đánh ngược đối phương lại phía của mình. Nó giống như con Zero ra, nếu như anh em dùng nó đúng cách là có nghĩa là ngay khi anh em dùng Volt Switch anh em có thể dùng Discharge và kéo nó về theo hướng của mình, thì đây nó sẽ ngược lại, anh em có thể dùng Glass Glide và bấm thêm một lần nữa nó có thể kéo đối thủ về phía anh em và anh em có thể dùng Storm. Và giờ ta có chiêu Unite Move của Serena. Queen Ascendant của Serena thì Serena sẽ nhảy về phía kẻ thù từ đội
đối phương và đá nó lên cao trước khi dùng một loạt các cú đá trong khi đang bay trên không, gây sát thương cho chúng. Đồng thời thời điểm này thì ngay khi Serena tiếp đất thì sẽ hồi HP. Ngay khi đang bay trên không thì kẻ địch đang bị đá và Serena sẽ không bị ảnh hưởng bởi các chiêu thức khác ở dưới đất. Và sau đây là cách lên Health Items meta cho Serena. Ở đây mọi người có thể lên Muscle Band, Focus Band và Scope Lens cho mình nhé. Và sau đây mình sẽ giải thích tại sao mình chọn những item này cho mọi người. Và cùng với đó là lý do tại sao những item này là item tốt nhất dành cho Serena. Và tất nhiên đầu tiên ta có Muscle Band là một Health Items không thể thiếu cho con Serena. Bạn có thể dùng cho hầu như tất cả các Pokemon để lúc đánh bình thường thì sẽ nhanh hơn và mạnh hơn. Vì mọi Pokemon lúc đánh thường sẽ đều là gây attack damage và đánh thường là kiểu tấn công được dùng nhiều nhất trong game. Muscle Band thật sự rất là hữu dụng các bạn ạ. Tiếp theo là ta có Scope Lens là các cú critical hit của tấn công cơ bản sẽ được thường là sẽ bình thường, bây giờ đã được nhân đôi sát thương, giờ còn mạnh hơn nữa nhờ có Scope Lens. Đây là một Health Item rất là tuyệt vời cho những Pokemon đã có nồng độ tỷ lệ đánh critical hit rất là cao, và tất nhiên là những Pokemon cũng đã có nội tại nâng sẵn bằng hiệu ứng hoặc là nội tại của con Pokemon đó, chẳng hạn như Absol và Machamp. Còn với hầu hết các Pokemon khác thì item này không có tác dụng nhiều cho lắm, nhưng mà Serena có thể tác dụng bằng Storm hoặc là Triple X. Focus Band là một item phòng thủ và tính sinh tồn rất quan trọng trong Pokemon Unite. Focus Band dùng tốt cho hầu hết tất cả các Pokemon. Lượng HP được hồi lại có thể giúp bạn tham gia vào trận chiến lâu hơn, quay lại trận chiến nhanh hơn, và đôi khi là có thể cứu bạn khỏi bị hạ gục. Và tất nhiên là anh em sẽ không bị bốc hơi nhanh chóng ngay khi đấu với các Pokemon mà mạnh hơn các bạn. Cả ba item này đều hỗ trợ cho Serena rất là ổn định về độ vững chắc, đồng thời giúp cho Serena có thể đưa ra nhiều đòn mạnh mẽ vào mặt đối phương, và đồng thời khiến cho họ chỉ còn cách là bỏ chạy mà thôi. Và sau đây chúng ta sẽ hướng dẫn từ cách combo set tăng và tất nhiên cách combo set attack nhé. Ở đây chúng ta có set tăng là gồm có Storm và Grass Glide, thì mọi người sẽ làm theo y như mình nhé. Grass Glide đánh thường Storm 1, Storm 2 đánh thường Storm lần 3. Hoặc mọi người có thể Grass Glide, Storm lần 1 đánh thường Storm lần 2 và Grass Glide, tùy theo tình huống nhé mọi người. Nhưng mình vẫn thích nhất là Grass Glide đánh thương và Storm lần 1, Storm lần 2 đánh thương và Storm lần 3. Và mình sẽ cho mọi người xem kỹ lại. Grass Glide đánh thường Storm lần 1, Storm lần 2 đánh thường Storm lần 3. Và giờ ta sẽ đi vào set đam chí mạng và bền vững là Triple X cùng với Drop Kick. Ở đây mọi người Drop Kick cho mình, sau đó Triple X lần 1, Triple X lần 2, sau đó lặp lại tương tự Drop Kick, Triple X lần 1, Triple X lần 2. Giờ mình sẽ quay chậm cho mọi người xem Drop Kick, Triple X lần 1, Triple X lần 2 và tiếp tục như vậy. Cứ như thế thì đam nó sẽ kéo dài và máu của bạn sẽ luôn được hồi, cùng với đó là luôn có lá chắn khiên, khiến cho bạn có thể cân 2, cân 4 tùy theo đối thủ mà các bạn đối mặt. Ví dụ như các bạn đối mặt với một con tăng và tất nhiên đối mặt với một con AD thì các bạn có thể cân được. Mà nếu như các bạn đấu với một con Allround và một con tăng cùng với đó là thêm một con AD nữa thì hơi khó, nhưng mà nếu các bạn quen tay rồi thì các bạn có thể làm được. Và bây giờ chúng ta sẽ đi đến phần kết luận và đánh giá review. Nói chung, Serena là một Pokemon Allrounder cận chiến rất là mạnh và cân bằng, giúp cho mọi người liên tưởng đến Lucario 2.0 trong những ngày đầu của Pokemon Unite. Tuy giờ Lucario không còn như trước, nhưng Serena vẫn đang giữ vững phong độ cao và đang ở trong thời kỳ hoàng kim nhất của cô ấy. Vẫn đang giữ vững phong độ nhưng sẽ có nguy cơ là bị buff vì lý do là nó quá mạnh đi. Và có thể nói cho cùng là Serena đáng nhận được 9 trên 10 điểm, bị trừ 1 điểm vì đây chỉ có thể là do một sai lầm, và nói chung là bug của đam của game đến từ developer. Và dành cho Serena này thì mình có thể nói như vậy mà thôi, và sẽ fix trong update sau, nên hiện nay thì chúng ta vẫn còn Serena mạnh thì chúng ta cứ dùng nó trong răng và tất nhiên là leo rank nhanh chóng ha mọi người.
Nhưng giờ chúng ta đã hết thời gian rồi. Nếu như anh em muốn tham gia vào giveaway thì đừng quên subscribe và nhấn chuông thông báo, cũng như follow và tweet bài trên Twitter thì sẽ được ghi ở dưới comment để mọi người có thể tham gia và thắng nhé. Và chúc anh em một ngày tốt lành, và đừng quên subscribe để nhận tiền miễn phí.